Yeah, it can be biased. Và nó cũng đòi hỏi cái tính bảo mật cao, đặc biệt là khi chúng ta nghiên cứu những cái đề tài nó nhạy cảm. And so it has a confidential issues. Also, two different issues: Yeah. bias and confidentiality. Yeah, confidentiality. Yeah, bias. Như vậy ở trong nghiên cứu định tính thì có hai cái thử thách, đó là cái sự chủ quan, thiên vị của người làm công tác nghiên cứu, và ngoài ra nữa là có cái sự Okay, Hà nói on the qualitative, anything to add, pros and cons. về phía Hà Nội nghiên cứu tính, các bạn có bổ sung thêm những cái đặc điểm nào nữa không ạ? Yes, I think that the qualitative has the pros that it is a good method to explore the point of view and the perception of the people. While in the quantitative we cannot. And it, the concept of the qualitative is cannot answer the question how much. And it is and it is not in the science. In natural science like physics or chemistry. Yes. Yeah. Như vậy là nghiên cứu định tính ấy, thì nó có một cái ưu điểm lớn nhất ấy, là nó có thể là thủ đo cái sorry, anh chỉ nói về vấn đề thứ nhất là ưu điểm của nó là Nói tiếng Việt. Vâng, em nói tiếng Việt ạ. Tức là cái nghiên cứu định tính ấy thì nó trả lời được cái câu hỏi nó gọi là explore cái quan điểm và cái suy nghĩ ý tưởng của con người ạ. Thế còn cái nhược điểm của nó thì nó không trả lời được cái câu hỏi là bao nhiêu. Vâng, anh chị. Okay, so you have experience already. Như vậy là tất cả chúng ta đã có những cái trải nghiệm về cả phương pháp nghiên cứu định tính và phương pháp nghiên cứu định lượng. Chúng ta cũng nhận ra được những cái ưu điểm và nhược điểm của mỗi phương pháp này. I heard some beliefs and assumptions. Tôi nghe thấy có những cái điểm mà các bạn tin vào nó, và có những cái điểm mà các bạn giả thiết, giả dụ về những cái nhận xét của mình khi mà nói về ưu điểm, nhược điểm của từng phương pháp này. I heard some things I don't agree with. Và tôi cũng nghe thấy có những điều mà tôi cũng không đồng ý với. But we will see as we go. We'll discuss these points as we go. Nhưng chúng ta sẽ tiếp tục thảo luận những cái chi tiết mà chúng ta vừa nói trong suốt cuộc hội thảo này. So why would we undertake qualitative research? Tại sao chúng ta phải dùng nghiên cứu định tính? Qualitative research is useful for exploring a problem in depth. Trong nghiên cứu một vấn đề, đi sâu về tìm hiểu một vấn đề, thì nghiên cứu định tính rất là có ích lợi. It is useful for exploring a new area where there has not been so much research. Và đặc biệt là trong những cái lĩnh vực mà có rất ít những nghiên cứu, thì nó sẽ sử dụng là một cái phương pháp để khám phá những cái lĩnh vực mới mà người ta còn chưa nghiên cứu hoặc là rất được ít nghiên cứu. So I told you at our last seminar that we're doing research with school principals about their leadership in Vietnam. Vì vậy, như tôi đã trao đổi với các bạn ở buổi seminar lần trước, là tôi đang làm một nghiên cứu về cái khái niệm lãnh đạo của các hiệu trưởng ở Việt Nam. So we decided to start with qualitative research rather than quantitative. Và chúng tôi quyết định là tiến hành với một phương pháp nghiên cứu định tính thay vì định lượng. Because we want to try to understand their leadership role from their perspective. Bởi vì chúng tôi muốn cố gắng tìm hiểu xem cái khái niệm của chính họ về cái vai trò lãnh đạo của họ. And we'll do the qualitative research before we begin to develop surveys. Và chúng tôi sử dụng cái phương pháp nghiên cứu định tính này trước khi mà chúng tôi thiết kế những cái bản điều tra. You see in the middle paragraph. Các bạn nhìn thấy ở đoạn giữa, ở cái phần slide này, cái đoạn thứ hai ở phần slide này, that the researcher must interpret the information. Ở đây có vai trò rất quan trọng của người làm công tác nghiên cứu, tức là người này sẽ đóng vai trò diễn dịch hay là diễn giải.
And one of our colleagues here in Ho Chi Minh, she mentioned before the possibility of bias. Và chính vì vậy như một cái bạn đồng nghiệp ở đây đã chỉ ra, có khả năng sẽ xảy ra những cái việc gọi là thiên vị trong những cái diễn giải, diễn dịch của cá nhân cái người làm công tác nghiên cứu đấy. Because qualitative research puts much more emphasis on the role of the researcher to make connections and find patterns. Bởi vì ở trong nghiên cứu định tính thì nó có vai trò, người làm công tác nghiên cứu có vai trò rất là quan trọng vì người đó chỉ ra những mối liên hệ của các vấn đề được nghiên cứu. So you can see in the last paragraph of the slide, và như bạn có thể thấy từ đoạn cuối, phần đoạn cuối trong cái slide này, that the researcher in the report even needs to emphasize their own point of view and how that influenced the research. Và trong cái phần nghiên cứu và phần báo cáo nghiên cứu thì trong đó có cả những tư tưởng và còn cái phần ảnh hưởng của người làm cái công tác nghiên cứu này. And in relation to one of the points made here in Ho Chi Minh, và có liên quan đến một cái quan điểm mà được một bạn đưa ra ở đây. Qualitative research never tests hypotheses. Nghiên cứu định tính không bao giờ là để kiểm nghiệm những giả thiết. More often, the purpose of qualitative research is to generate hypotheses. Mà thực tế cho thấy nghiên cứu định tính lại phát triển và xây dựng nên các giả thiết, which can be tested through quantitative research. Mà những giả thiết này có thể được kiểm nghiệm và kiểm chứng lại bằng phương pháp định lượng. But the qualitative research in that case plays an essential role. Và như vậy trong cái vai trò của người làm công tác nghiên cứu định tính thì cái vai trò này rất là quan trọng. In our research here in Vietnam, we would not even know where to begin. Trong trường hợp của chúng tôi, we wouldn't know even what hypotheses to state until after we have done the qualitative research. Trong trường hợp của chúng tôi không thể biết bắt đầu từ đâu với cái nghiên cứu về vai trò lãnh đạo của các hiệu trưởng. Chúng tôi cũng không có một cái giả thiết nào. Chính vì vậy chúng tôi phải bắt đầu bằng một nghiên cứu định tính và từ đó chúng tôi hy vọng sẽ xây dựng nên số các giả thiết. And you can see in the last paragraph as well that in qualitative research we don't draw conclusions for policy. Và đặc biệt là trong nghiên cứu định tính, như các bạn đã thấy ở cái đoạn cuối trong cái slide này, nghiên cứu định tính không nhằm mục đích rút ra những kết luận cho những chính sách. The findings from a qualitative study might criticize or critique a policy. Những cái kết luận hoặc những cái điều rút ra từ một nghiên cứu định tính có thể nhằm phân tích, đánh giá và phê phán một số chính sách nào đó. For example, in Thailand, ví dụ như là ở Thái Lan, there was a study that looked at the healthcare provision of healthcare to different parts of the population. Ở Thái Lan thì có một cái nghiên cứu về cái vấn đề mà những cái phương pháp mà đảm bảo giữ gìn sức khỏe, tức là những cái phương pháp bảo vệ sức khỏe cho dân chúng ở các khu dân cư khác nhau. And this was a quantitative study. Và đó là một cái nghiên cứu định lượng. Which talked about the general trend across the country. Nói về những cái khuynh hướng, xu hướng khác nhau trong trong cái phần nghiên cứu này. And the quantitative research made it look as if the policy was very successful. Và với cái nghiên cứu định lượng này thì cái chính sách này dường như đã mang tới những cái hiệu quả tốt đẹp. But some qualitative researchers went into some of the hill tribes in northern Thailand and found the policy very unsuccessful. Và nhưng ngược lại, khi người ta thực hiện các nghiên cứu định tính ở một số các khu vực ở miền Bắc của Thái Lan thì người ta phát hiện ra rằng cái chính sách này không thành công một chút nào. So qualitative research serves some purposes. Và như vậy, nghiên cứu định tính có mục tiêu của chúng. As suggested earlier, như đã được gợi ý, quantitative research useful for describing and analyzing the effectiveness of a policy or an intervention.
Như chúng ta đã nói, một cái nghiên cứu định lượng là để nhằm kiểm tra, đánh giá và đưa ra những kết luận về hiệu quả của một chính sách hay một chương trình nào đó. And so we can have many different types of quantitative studies. Và như vậy chúng ta có rất nhiều loại nghiên cứu định lượng. But we often use them to test the effectiveness of an intervention. Nhưng thường ấy thì nghiên cứu định lượng nhằm để kiểm tra cái hiệu quả của một cái phương pháp nào đó, một cái phương pháp can thiệp nào đó, hoặc một chương trình nào đó. Does it work or not work? Để rút ra kết luận là cái chương trình đấy có hiệu quả hay không, có thực hiện được hay là không. And to what extent? Và trong cái khả năng là như thế nào. But and in this and quantitative research you'll find applied from medicine, looking at the effectiveness of a medicine. Ví dụ như là trong lĩnh vực y học chẳng hạn, người ta dùng nghiên cứu định lượng để tìm ra cái hiệu quả của một cái loại thuốc nào đó. To an engineering process. Hoặc là trong những cái quá trình kỹ thuật nào đó. To teaching behavior. Hoặc là những cái phương pháp dạy học nào đó. And in contrast to qualitative research, we have a thinner description. Nhưng mà tương phản với nghiên cứu định tính thì nghiên cứu định lượng có những cái miêu tả ngắn hơn, ngắn ngủi hơn. But across a larger number of people or units. Nhưng mà nó bao phủ lên một cái số lượng rất lớn về mẫu. So here you can look at a description of the purpose of a qualitative study, and then I'll show a quantitative study. You can see from looking at the purpose some of the differences. Vậy là các bạn hãy nhìn vào những cái slide này nói về các mục tiêu nghiên cứu định tính và mục tiêu nghiên cứu định lượng, còn những điểm khác biệt như tôi đã chỉ ra. So the purpose of the qualitative study is to explore. Như vậy mục tiêu của nghiên cứu định tính là để khám phá, understand, để hiểu, describe, và để mô tả, examine, và để tìm, or discover. hoặc để khám phá ra. So those verbs give you the idea that we're not testing, but we're trying to look in some depth at understanding. Như vậy những cái miêu tả về mục tiêu của nghiên cứu định tính này cho chúng ta nhận thấy rằng mục tiêu của nó không phải là để kiểm tra mà để hiểu, để khám phá một vấn đề nào. And I used in this example again our study of teacher expectations. Và tôi dùng một cái ví dụ là cái mong đợi của giáo viên. So here, có ảnh hưởng đến thế nào đến cái động cơ học tập về môn toán của học sinh. And you can see here that we have that the study will focus on a single focus on a single teacher and his class of secondary school math students. Và như các bạn đã thấy trong cái nghiên cứu này thì có thể tập trung vào một giáo viên và lớp học của anh đấy ở một trường phổ thông, một lớp học toán của một giáo viên nào đó. For a quantitative study, you can see the purpose expressed quite differently. Trong nghiên cứu trong nghiên cứu định lượng thì mục tiêu khá là khác. So here we see different verbs Chúng ta nhìn thấy used. những cái động từ khác nhau ở đây. Determine, Quyết định, assess, đánh giá, analyze, phân tích, test, kiểm tra, evaluate, đánh giá và and compare so sánh. the effects of teacher Những expectations hiệu quả của giáo viên, của mong đợi của giáo viên đối với việc động cơ học tập on student motivation. của học sinh và thành tích học tập môn toán. And you can see here a sample design Và như các bạn thấy cái mẫu trong trường hợp nghiên cứu định lượng này rất là lớn. would not be a single classroom or No. 2 or 3 classrooms. Không phải chỉ phụ thuộc vào một hay hai lớp học mà là But instead 80 classrooms, 80 teachers, trên 80 giáo viên toán and 2,500 students. và 2.500 học sinh lớp 10, lớp 11. So the results very different.
Vậy là kết quả sẽ rất là khác nhau. Here are some characteristics of qualitative research questions. Đây là những cái đặc điểm về những câu hỏi mà thường được sử dụng trong nghiên cứu định tính. The research question often stated in very general or broad terms. Những câu hỏi nghiên cứu định tính thường là rất là rộng và thường là khái quát. And never stated in terms of hypotheses. Và không bao giờ đưa ra một cái giả thiết mà nó dự đoán về mối quan hệ của một kết quả nào đó hay mối liên hệ nào đó. So a qualitative research would contrast with quantitative research. Ngược lại với nghiên cứu định lượng. In quantitative research, you would state your hypothesis. Trong nghiên cứu định lượng thì chúng ta phải đưa ra những giả thiết. Thường phải đưa ra giả thiết. You would predict what the relationship will be among specific variables. Để dự đoán những cái mối liên hệ giữa các mẫu số, giữa các biến khác nhau. In the qualitative research, you may or may not even specify the variables that you're going to look at. Trong nghiên cứu định tính thì ngược lại, chúng ta không có những cái mẫu biến số nhất định chúng ta đi tìm. So your quantitative research question stated quite differently, much more specifically, with a clear focus on specific variables. Trong nghiên cứu định lượng thì câu hỏi nghiên cứu nó cụ thể hơn và nó có cái xác định lớn hơn, cụ thể hơn. Qualitative research designs. Đây là một số các nghiên cứu, những cái thiết kế nghiên cứu định tính phổ biến. There are today many different types of qualitative research designs. Có rất nhiều những phương pháp, có rất nhiều những cái thiết kế nghiên cứu định tính. So even when we talk about qualitative research, we're using a very broad term. Kể trong khi chúng ta nói về những nghiên cứu định tính mà sử dụng những cái khái niệm rất là khái quát cao. So you have to be quite careful because you might be familiar with one particular type of qualitative research. Và bạn phải hết sức cẩn trọng bởi vì có thể bạn chỉ có biết một loại nghiên cứu, một loại phương pháp nghiên cứu định tính thôi. And someone else might be using a different type. Và có thể những người khác lại sử dụng phương pháp khác. And you may think, oh, their design is not good. Và có thể bạn sẽ cho rằng là cái thiết kế của họ không tốt. But they may be using quite a different type of qualitative Nhưng research. có lẽ là họ sử dụng một phương pháp nghiên cứu định tính hoàn toàn khác với đó. And this is one of the big changes over the past 30 years. Và đây là những điều khác biệt lớn nhất, những điều thay đổi lớn nhất trong vòng 30 năm qua. Is the elaboration of more different types of qualitative Là sự research. phát triển về sự mô tả giữa các phương pháp nghiên cứu định tính khác nhau. So ethnography is a type of qualitative research that comes from anthropology. Ví dụ như ethnography là nghiên cứu dân tộc học, nó bắt nguồn từ phương pháp nghiên cứu dân tộc. Naturalistic Phương pháp research, nghiên cứu tự nhiên quite different. lại có thể rất là khác. A book, one of my colleagues in the United States Có một người bạn của tôi ở Mỹ wrote a book this thick viết một cái sách dày như thế này about naturalistic methods. về phương pháp nghiên cứu tự nhiên. Her name Ivana Lincoln. Tên là Ivana Lincoln. But very different from ethnography. Nhưng mà rất là khác biệt đối với phương pháp nghiên cứu dân tộc học. So don't make the mistake of thinking all qualitative research is the same. Cho nên là chúng ta phải hết sức cẩn trọng, đừng nghĩ rằng tất cả những nghiên cứu định tính đều như nhau. And so you see in this box on the slide, Vậy là chúng ta nhìn thấy ở trong cái hộp, trong cái khung này, which basically says there's not one right or one accepted way only of doing qualitative research. trong cái khung này thì có một cái điều nhấn mạnh rằng không có một cái tiêu chuẩn cụ thể nào hay không có một cái quy tắc nào đúng hay là sai về cách thức thực hiện hay là thiết kế của nghiên cứu định tính như thế này.
And that is both a strength and a weakness Và of đó cũng qualitative chính research. là điểm mạnh và cũng là nhược điểm của nghiên cứu định tính. So here's a warning that I give to you. Và đây là những cái cảnh báo đối với lại những người dùng phương pháp nghiên cứu định tính. Chúng ta hết sức thận trọng. I've supervised many doctoral students. Và tôi đã hướng dẫn rất nhiều những nghiên cứu sinh tiến sĩ. And I remember one of my doctoral students in particular. Và tôi nhớ trong một trường hợp cụ thể nhất là She is Thai. cô ấy là người Thái. And she used to say to me, Ajahn is Thai Giáo. Cô thường nói thầy giáo. Cô gọi tôi là thầy giáo. Thai Giáo. She used to say, Ajahn, I don't like numbers. Thầy giáo, tôi không thích những con số. And I'm not good with numbers. Và tôi không có tốt với những con số. So she wanted to do qualitative Chính vì thế research. mà tôi đi làm phương pháp định tính. Other students that I've had, Các sinh viên khác của tôi, other students that I've had, just think doing a qualitative study will be easier. nghĩ rằng làm nghiên cứu định tính thì sẽ dễ hơn. Not true. Không đúng như thế nào. In fact, can be much more difficult. Thực tế có thể rất là khó hơn nhiều. Because, number one, the rules are not so clear. Bởi vì số thứ nhất không có một cái quy định cụ thể nào. As you look on the slide here, the second bullet point under qualitative, the second bullet point. Và như bạn nhìn thấy ở điểm thứ 2 ở trong phần nghiên cứu định tính này, nhấn mạnh You must be a very good writer. bạn phải là một người viết rất giỏi. Because in qualitative studies, you are telling a story. Bởi vì trong nghiên cứu định tính, bạn, người nghiên cứu, là người kể ra một câu chuyện. So, as a storyteller, you have to both be skillful in your analysis of data and in your storytelling, both. Như vậy đối với tư cách là một người kể chuyện, người viết chuyện, bạn sẽ phải có kỹ năng rất tốt cả trong những cái phương pháp đánh giá dữ liệu của bạn và cả cái phương pháp truyền đạt, tổng hợp đánh giá dữ liệu khác. And because qualitative studies focus on or emphasize fit description, và bởi vì nghiên cứu định tính thì nó tập trung vào những cái mô tả rất là chi tiết, rất là tổng thể, rất là nhiều. quantitative studies can be very easy to write up the report. Có thể là rất dễ dàng viết một cái báo cáo nghiên cứu định lượng. Because you have these tables Bởi vì bạn có các thông số, có các bảng biểu and graphs và có những cái đồ thị and hypotheses. và có các giả thiết. So very easy to organize your report. Vậy là rất là dễ để mà thiết kế ra một cái bản nghiên cứu, báo cáo nghiên cứu. You've got 4 hypotheses. Bạn có 4 giả thiết. Each hypothesis has certain statistical tests. Mỗi một cái giả thiết này bạn có những cái bài, có những cái đánh giá kiểm tra, thống kê. Each test generates a table. Mỗi một cái bài kiểm tra đấy sẽ cho ra những kết quả về đồ thị hay bảng biểu có thể nhìn thấy được. And graphs. And you tell your story right around these. Và bạn chỉ việc nhìn vào đó và viết lại câu chuyện. So much easier Và chính vì vậy to dễ write hơn rất nhiều up the report. để mà viết một cái báo cáo nghiên cứu định lượng. But as I say here on this right-hand side, adding qualitative findings to a quantitative study can aid in the interpretation of the meaning of the numbers. Như cái phần 2 ở trong phần nghiên cứu định lượng này, tôi đã chỉ ra rằng như vậy rất là có ích lợi khi mà chúng ta thêm vào những kết quả của nghiên cứu định tính để làm nổi bật rõ hơn những kết quả của nghiên cứu định lượng qua những cái diễn giải có nghĩa.
So earlier, when I asked about pros and cons about quantitative studies, Chính vì vậy, trước đây tôi hỏi các bạn về ưu và nhược điểm của phương pháp định tính và phương pháp định lượng. somebody mentioned that an advantage of quantitative studies is it gives you a clear answer. Và một số người cũng có trả lời cho tôi rằng nghiên cứu định lượng đưa ra cho bạn một cái câu hỏi rất thẳng. The problem, though, is that quantitative studies can give you a clear answer, but that answer may not be very meaningful to the policymaker. Tuy nhiên, vấn đề ở đây rằng cái nghiên cứu định lượng đấy có thể đưa ra một cái câu trả lời rất cụ thể rõ ràng, nhưng nó lại không có ý nghĩa nào đối với người làm công tác chính xác. Sometimes, in order to form a good research question, you have to make it very, very narrow. Và đôi khi trong nghiên cứu định lượng thì để mà có cái câu hỏi nghiên cứu tốt thì bạn lại phải có những câu hỏi rất là hạn hẹp. And so you can answer that question, but the question may not be so meaningful anymore. Các bạn có thể trả lời được câu hỏi đấy, tuy nhiên câu hỏi đấy lại không có ý nghĩa nào. And mixed method studies can verify the validity and increase the utility of your study. Chính vì vậy, phương pháp nghiên cứu cái thiết kế nghiên cứu hỗn hợp có thể giúp bạn khẳng định được cái tính chất chính xác và làm cho cái nghiên cứu của bạn có nghĩa hơn. I'm not going to go into detail on this. Tôi sẽ không nói chi tiết về những đặc điểm của các nghiên cứu định lượng, các thiết kế nghiên cứu định lượng. But just to make clear to people that in certain fields specialize in using certain research designs. Tôi chỉ muốn nhấn mạnh một điều rằng trong một số ngành nghề nhất định, người ta sẽ dùng một số các thiết kế nghiên cứu nhất định. If you are in medical research, nếu như bạn trong lĩnh vực y tế, and in certain areas of psychology, hoặc là trong một số lĩnh vực về nghiên cứu tâm lý học, most of the research will be experimental. Thì bạn sẽ sử dụng rất nhiều các phương pháp nghiên cứu thực nghiệm. In my area of education and leadership, mostly survey and cross-sectional. Và trong cái chuyên ngành của tôi về chuyên ngành lãnh đạo trong giáo dục thì tôi sẽ sử dụng các nghiên cứu điều tra. So different fields pick different parts of the quantitative research to focus on. Vậy là mỗi một chuyên ngành khác nhau thì người ta sẽ chọn những phương pháp nghiên cứu khác nhau. Or I should say select certain research designs more often than others. Hoặc là người ta sẽ chọn một số cái thiết kế. So again, I'm not going to go into detail on this. Tôi sẽ không nói rõ về mặt trận các phương pháp định lượng này. But you can see the relationship of the type of question, data collection, data analysis, and product for different designs. Nhưng bạn có thể nhìn thấy những đặc điểm từ những cái khác biệt về sự tập trung, về vấn đề thu thập data, về vấn đề xử lý dữ liệu, và cuối cùng là cái kết quả nghiên cứu của từng loại nghiên cứu mà tôi đã chỉ ra trên này. So my friend in physics would never use a descriptive survey design. Và bạn của tôi trong ngành lĩnh vực nghiên cứu vật lý thì sẽ không bao giờ sử dụng những cái thống kê mô tả. But sociologists use this all the time. Nhưng trong khoa học xã hội thì sử dụng cái phương pháp này thường xuyên. So that's why I say different fields. You know, if you talk to a medical researcher, almost always they're going to be using experimental. Nếu như bạn nói với người làm công tác nghiên cứu trong lĩnh vực y học thì họ sẽ luôn luôn sử dụng các nghiên cứu thử nghiệm. So I make this point because you come from very many different disciplines. Tôi muốn nhấn mạnh vấn đề này bởi vì các bạn đến từ những chuyên ngành rất là khác nhau. Okay, so here is a contrast of qualitative and quantitative designs for looking at teaching. Again, teacher expectations and student learning. Và đây là một những cái tương phản về thiết kế nghiên cứu của định lượng và định tính.
trên cái chủ đề là nghiên cứu về cái tác động của giáo viên đối với động lực học tập của học sinh. So three different qualitative designs and three different quantitative designs. Ở đây có 3 cái nghiên cứu định tính và 3 nghiên cứu định lượng khác nhau.